Chào bạn, có một khán giả nêu ra một vấn đề là tại sao các quốc gia có truyền thống tạo tinh lệnh thì đều có phát triển rất tốt. Thật ra, ý tưởng như vậy là bắt nguồn từ lý thuyết của Max Weber, nhà khoa học xã hội của nước Đức. Trong cuốn sách của ông ấy, Nền đạo đức tinh lệnh và tinh thần của chủ nghĩa tư bản, ông ấy có định nghĩa tinh thần chủ nghĩa tư bản là nhấn mạnh sự tính dụng và lao động. Một người có tính dụng và thích lao động là một người có đức hạnh. Một người thiếu tính dụng và không thích lao động là một người đáng xấu hổ. Ông ấy cũng có định nghĩa nền đạo đức tinh lệnh là thuyết tiền định. Cụ thể là một người sẽ được cứu hay không, sau khi chết có thể lên thiên đàng hay không, đó đã được tiền định bởi thượng đế trước khi ngày đó đi tới trần gian rồi. Không có ai nào, cũng không có cách nào có thể thay đổi số phận của ngày đó. Vì vậy, khi tinh thần chủ nghĩa tư bản kết hợp với nền đạo đức tinh lệnh thì đó sẽ tạo nên một ý tưởng cho cá nhân là tôi tin rằng tôi chắc chắn đã được tiền định được cứu rồi. Tại vì tôi là một người rất thích lao động và có tính dụng rất khác biệt với người bình thường. Tôi kiếm tiền không phải là vì tôi thích tiền, mà là vì tôi là một người tự kỷ luật cho nên kiếm được nhiều tiền. Sở dĩ tôi rất kỷ luật là vì thượng đế đã lựa chọn tôi lên thiên đàng rồi. Tôi không phải là người bình thường. Đối với những người không theo đạo tinh lệnh, có lẽ sẽ thấy rằng ý tưởng như vậy có lẽ chỉ là một ảo tưởng cá nhân thôi. Một người bắt buộc mình siêng năng làm việc và có tính dụng, sau đó lấy thượng đế làm lý do để an ủi tâm lý vật vả của mình thôi. Nhưng mà không thể phủ định một điều là ý tưởng như vậy có tạo nên đạo đức nghề nghiệp. Mình tin rằng mình không cần giải thích nhiều về đạo đức nghề nghiệp là gì. Tra Google thì có thể tìm thấy nhiều tài liệu. Nói đơn giản là đạo đức nghề nghiệp có nghĩa là một người làm việc nên coi công việc mình có phẩm giá, không thể làm nhục công việc mình, phải chuyên nghiệp và làm người ta tôn trọng công việc mình. Ý tưởng mà thấy bản thân công việc có phẩm giá thực sự là một hiện tượng trong thời hiện đại. Trong truyền thống xã hội, bất cứ trong văn minh nào, không phải là mỗi công việc đều có phẩm giá, thông thường là tùy theo đối tượng phục vụ là ai. Ví dụ có hai công nhân xây dựng, một công nhân là xây dựng nhà thờ, ngôi chùa hay hoàng cung, thì công việc của công nhân đó là có phẩm giá. Tại vì nhà thờ là phục vụ thượng đế, ngôi chùa là phục vụ Phật, hoàng cung là phục vụ nhà vua, họ đều là đối tượng thiên liêng. Một công nhân khác là xây dựng nhà vệ sinh cho tổng hưng, thì công việc của công nhân đó thì sẽ không có phẩm giá, tại vì tổng hưng của công nhân đó không có gì thiên liêng cả. Còn trong hiện đại, mình tin rằng nếu không phải vẫn trì trệ trong tư tưởng truyền thống thì mỗi người đều sẽ thấy rằng bất cứ công việc xây dựng nào đều có phẩm giá, dù là nhà thờ hay nhà vệ sinh, tại vì bản thân công việc xây dựng là một nghề nghiệp. Nếu không có vi phạm pháp luật thì đều nên được người ta tôn trọng. Bất cứ xây dựng kiến trúc nào, một công nhân đều nên làm việc một cách tận lực và chuyên nghiệp. Nếu trong một xã hội có nhiều người đều có đạo đức nghề nghiệp, tất nhiên đó sẽ thúc đẩy xã hội và kinh tế phát triển. Nhưng mấy bạn chú ý, không phải là chỉ có đạo tinh lệnh có thể tạo nên đạo đức nghề nghiệp. Ví dụ bây giờ có nhiều người nói rằng phục vụ của công nhân ở Singapore, Hồng Kông, Đài Loan, Nhật Bản và Hàn Quốc đều rất chuyên nghiệp. Họ đều có đạo đức nghề nghiệp, nhưng họ cũng không có truyền thống đạo tinh lệnh nhiều lắm. Có lẽ đối với Singapore và Hồng Kông, người ta có thể nói đó là vì họ từng có bị nước Anh thực dân. Nhưng chất lượng phục vụ của người Nhật Bản là tốt nhất, thậm chí là tốt hơn phương Tây. Nhưng họ hoàn toàn không có truyền thống đạo tinh lệnh, cũng không có nhiều người Nhật Bản đi theo đạo tinh lệnh, thì làm sao mà chúng ta có thể giải thích? Cũng có một điều là tuy đạo đức đạo tinh lệnh từng có thúc đẩy chủ nghĩa tư bản phát triển ở Tây Âu và Bắc Mỹ, nhưng bây giờ sự ảnh hưởng đạo tinh lệnh của họ đều không bằng với ngày xưa rồi. Minh chứng là không có nhiều người có tham dự nhà thờ vào mỗi tuần nữa. Cuộc sống tôn giáo đã không quan trọng nữa. Nhưng mình tin rằng không có ai sẽ dám nói rằng tinh thần của chủ nghĩa tư bản hay đạo đức nghề nghiệp của Tây Âu và Bắc Mỹ có vì sự suy yếu của đạo tinh lệnh cho nên đi xuống. Nói nôm na là không có đạo tinh lệnh cũng có thể có tinh thần của chủ nghĩa tư bản và đạo đức nghề nghiệp. Trong video hôm nay, xin để mình nói về một chủ đề lớn hơn, tôn giáo và sự mong manh của dân tính. Mấy bạn chú ý, trên thực tế, tinh thần của chủ nghĩa tư bản và đạo đức đạo tinh lệnh không có quan hệ nhân quả. Cụ thể là không phải là có tinh thần của chủ nghĩa tư bản chứ, vì vậy tạo nên đạo đức đạo tinh lệnh hay là ngược lại.
không có cái này tạo nên cái kia. Sở dĩ chủ nghĩa tư bản xuất hiện là vì xã hội phong kiến bắt đầu giải tán vào thế kỷ 14 sau khi cải cách đen. Có một nhóm người để giải phóng sức lao động khỏi trang trải phong kiến. Họ biết sử dụng tư bản hay công cụ để nâng cao sức sản xuất. Vì vậy, có thể tích lũy nhiều tài phú và trở thành một thế lực quan trọng trong xã hội. Họ được gọi là Bộ Chủ Gia Di. Sở dĩ tạo tinh lệnh xuất hiện là vì bắt đầu từ thế kỷ 11 có trường đại học xuất hiện. Vì vậy, giáo hội Công giáo không có độc đoán sự truyền giao kiến thức, có nhiều ngành trí thức xuất hiện. Sau đó, kỹ thuật in bắt đầu được phổ biến vào thế kỷ 15. Vì vậy, có nhiều phiên bản ngôn ngữ khác biệt của Kinh Thánh xuất hiện. Người bình thường có thể tự đọc Kinh Thánh, không cần dựa vào những thầy tu biết tiếng Latin. Vì vậy, có điều kiện tạo nên giáo hội mới, ngoài bên giáo hội Công giáo. Sau đó, có nhiều Bộ Chủ Gia Di tin vào tạo tinh lệnh. Họ lấy giáo lý của tạo tinh lệnh để kết hợp với cách sống sót sẵn có của họ. Cụ thể là phải lao động và có tín dụng. Ở giữa chủ nghĩa tư bản và tạo tinh lệnh không có quan hệ nhân quả. Tuy nhiên, hai cái này có thể giúp ích với nhau, nhưng cũng không nhất định sẽ kết hợp với nhau. Ví dụ bây giờ, có nhiều cộng đồng tạo tinh lệnh là kiên trì sinh sống trong nông thôn, từ chối cuộc sống hiện đại, thậm chí có một số là phản đối tư sản cá nhân, là cộng sản hơn quốc gia cộng sản, đâu có chủ nghĩa tư bản. Còn bây giờ có nhiều quốc gia đều xuất hiện Bộ Chủ Gia Di, họ không cần tin vào tạo tinh lệnh, cũng có thể thể hiện tinh thần của chủ nghĩa tư bản, tức là siêng năng lao động. Nói về lao động, ai dám nói mình có siêng năng hơn công nhân Trung Quốc? Họ có văn hóa làm việc 996, mỗi ngày làm việc từ 9 giờ sáng đến 9 giờ tối, 6 ngày mỗi tuần. Tuy nhiên, không chắc tín dụng của họ là tốt hay không. Vấn đề đáng hỏi là tại sao khi bắt đầu dân Bộ Chủ Gia Di muốn lấy giáo lý của tạo tinh lệnh để kết hợp với cuộc sống sẵn có của họ? Thưa quý vị, ở đây mình phải đưa ra một khái niệm là mối quan tâm tối thượng, ultimate concern. Đó có nghĩa là mối quan tâm về giá trị và ý nghĩa của cuộc sống cá nhân và sự nuôi dưỡng tâm hồn. Tôn giáo thực ra là một hình thức của mối quan tâm tối thượng. Mối quan tâm như vậy sẽ làm tất cả quan tâm khác biến thành tạm thời, mà nó có bao hàm những đáp án mà có thể trả lời cho ý nghĩa cuộc sống của chúng ta. Nói nôm na là người ta sẽ tìm thấy ý nghĩa cuộc sống bằng hình thức tôn giáo, hay nói rộng rãi hơn là tín ngưỡng. Và chúng ta có thể phát hiện khi người ta suy nghĩ về mối quan tâm tối thượng có thể có 4 loại cách suy nghĩ. Thưa quý vị, khi người ta suy nghĩ ý nghĩa cuộc sống, đầu tiên phải hỏi mình hai vấn đề. Một là tôi có thể đi đâu để tìm thấy ý nghĩa cuộc sống, là tìm thấy trong nội tâm của bản thân mình hay là ở bên ngoài. Hai là ý nghĩa cuộc sống của tôi là thực hiện ở đâu, là thực hiện khi tôi vẫn còn sống hay là sau khi tôi chết. Dựa trên hai câu hỏi này, chúng ta có nhìn thấy có 4 loại hình mối quan tâm tối thượng. Một là loại hình Trung Hoa, công nghệ hướng nội để tìm ý nghĩa cuộc sống và thực hiện đó khi vẫn còn sống. Đó là vì sao mà mình Trung Hoa không nhấn mạnh thiên đường và địa ngục, và luôn luôn nhấn mạnh tu dưỡng tỉnh tỉnh. Tỉnh tỉnh là thế giới nội tâm. Hai là loại hình Hy Lạp, công nghệ hướng ngoại để tìm ý nghĩa cuộc sống, cũng là thực hiện đó khi vẫn còn sống. Đó là vì sao văn minh Hy Lạp cũng không nhấn mạnh thiên đường và địa ngục, nhưng có phát triển ra các loại triết học và khoa học, công nghệ phải quan sát thế giới bên ngoài mới có thể tìm thấy kiến thức. Ba là loại hình Ấn Độ, công nghệ hướng nội để tìm ý nghĩa cuộc sống, nhưng là thực hiện đó sau khi chết. Đó là vì sao văn minh Ấn Độ có phát triển ra nhiều kỹ năng làm thiện và sám hối, và cả Ấn Độ giáo và Phật giáo đều nhấn mạnh luân hồi. Sự khác biệt là Phật giáo muốn thoát khỏi luân hồi, còn Ấn Độ giáo là sống theo luân hồi. Cuối cùng là loại hình Trung Đông, công nghệ hướng ngoại để tìm ý nghĩa cuộc sống, cũng là thực hiện đó sau khi chết. Đó là vì sao văn minh Trung Đông có sinh ra Hồi giáo và Kitô giáo. Cả hai tôn giáo này đều nhấn mạnh con người phải tin vào Thượng Đế mới có thể tự cứu. Thượng Đế tất nhiên là ở bên ngoài nội tâm của con người, còn tự cứu có nghĩa là đi vào thiên đường sau khi chết. Tất nhiên trên thực tế 4 loại hình này có thể hòa nhập nhau hay hỗn hợp nhau, không nhất định phải cố chấp với bên nào. Điều quan trọng là dù chế độ và kỹ thuật của nhân loại sẽ thay đổi theo thời gian, nhưng nhân loại sẽ mãi mãi hỏi ý nghĩa cuộc sống là gì.
đó thể hiện một sự bổn命của dân tính. Bourgeoisie là một kết quả của sự giải tán của xã hội phong kiến. Đối với quý tộc và nông dân trong xã hội phong kiến, khi họ được sinh ra thì số phận của họ đã được quyết định rồi. Đó là kế thừa nghề nghiệp của ông cha mình, suốt đời làm quý tộc hay nông dân, và con cháu mình cũng sẽ sinh sống giống như mình. Ý nghĩa cuộc sống của họ chủ yếu là tuân theo bổn phận của mình, và hy vọng mình có thể đi vào thiên đàng sau khi qua đời. Xã hội của họ hình như là sẽ không bao giờ thay đổi. Người ta không cần đặc biệt suy nghĩ ý nghĩa cuộc sống. Nhưng đối với bourgeoisie, họ ra khỏi quan hệ phong kiến, họ không có một bổn phận khi được sinh ra. Họ phải tự tìm cách kiếm tiền và phát triển ra các loại nghề nghiệp. Việc kiếm tiền có thể làm con người hưởng thụ tài phú, nhưng không thể giải đáp ý nghĩa cuộc sống mình. Và đa số của họ đi ra khỏi nông thôn và di cư đến thành phố. Họ đánh mất sự liên lạc với cộng đồng tập thể ở nông thôn. Họ phải sinh sống cùng với nhiều người lạ ở thành phố, cho nên dễ cảm thấy cô đơn, dễ cảm thấy lo âu trong nội tâm. Vì vậy, những bourgeoisie lấy giáo lý của Tào Tinh Lệnh để giải thích cuộc sống chủ nghĩa cơ bản của họ, chính là vì muốn tìm thấy một ý nghĩa cuộc sống và an ủi tâm hồn. Cụ thể là luôn luôn lao động và bắt buộc mình có tính rộng không chỉ là một thành tựu thế tục, mà là một minh chứng là mình đã được thượng đế tiền tình lựa chọn, có thể lên thiên đường rồi. Đó là vì sao? Mình thích lao động và có tính rộng không phải là vì ngu ngốc hay bị điên rồi, mà là vì sự siêng năng của mình là một minh chứng thiên liêng mà thượng đế đưa cho mình. Lấy tư cách lên thiên đường làm lý do để giải thích cuộc sống lao động, chúng ta có thể nhìn thấy rằng đó chính là một kết hợp của loài hình Hy Lạp và loài hình Trung Đông, tức là hướng ngoại tìm ý nghĩa cuộc sống, nhưng ý nghĩa đó là vì cho thế giới sau khi chết. Các bạn có thể tự phán đoán ý tưởng như vậy là vớ vẩn hoặc mê tín hay không. Mình chỉ là muốn nêu ra một điều là đó là một kết quả vì sự cô đơn và tâm lý trống rỗng của bourgeoisie. Thưa quý vị, bây giờ chủ nghĩa tư bản tất nhiên là mạnh mẽ hơn ngày xưa, còn Tào Tinh Lệnh thì đã suy yếu cùng với bất cứ tôn giáo nào. Tại vì bây giờ người ta không cần giống với bourgeoisie ngày xưa phải tìm một lý do thiên liêng để đưa một ý nghĩa cho cuộc sống công việc nhàm chán của mình. Đúng rồi đó, bây giờ có chủ nghĩa tiêu dùng và các loại giải trí có thể thỏa mãn tâm lý trống rỗng của người ta. Còn đa số quốc gia đều biết truyền đạt chủ nghĩa nhân văn và chủ nghĩa dân tộc vào đầu óc của công dân. Từ khi còn nhỏ, mỗi học sinh đều phải làm quen với cuộc sống lại. Mỗi tuần có 5 hay 6 ngày đi lớp, mỗi ngày có bài tập và mỗi năm có mấy lần kỳ thi. Đó là đối ứng với cuộc sống sau khi làm việc trong xã hội. Nếu có ai có nghi ngờ cuộc sống như vậy có ý nghĩa gì, thì thầy giáo và sếp sẽ báo cho người đó rằng đó là việc thực hiện giá trị bản thân mình và đóng góp cho xã hội và nhà nước. Khái niệm như vậy đã ăn sâu trong tư duy của đại đa số người, đặc biệt là người Đông Á. Họ không cần lấy tư cách lên thiên đường để an ủi tâm hồn của mình. Tuy nhiên, chúng ta cũng có thể nhìn thấy ở phương Đông cũng có xuất hiện một số biện pháp là lấy một ý nghĩa thiên liêng để giải thích cuộc sống thế tục của mình. Ví dụ điển hình nhất chính là nói rằng làm việc phải làm như thiện. Ở Đài Loan và Nhật Bản đều có xuất hiện nhiều cuốn sách giải người ta sinh ra một tâm lý là đừng có coi công việc mình là một tra tấn và sự chiếm thời gian, mà là phải coi như một tu hành. Khi làm việc, một người nếu có thể luôn luôn tập trung và tìm thấy sự cân bằng nội tâm, đó là một thành tựu của tu dưỡng tính tình, cũng là một kết hợp ở giữa loại hình Ấn Độ giáo và loại hình Trung Hoa của mối quan tâm đối tượng. Chỉ là họ không nói rõ ràng nếu luôn luôn làm việc tập trung thì có thể có luân hồi tốt hay không. Thế hình như họ vẫn là thiên về loại hình Trung Hoa nhiều hơn. Tuy nhiên, tuy bây giờ tôn giáo đã không đóng vai trò quan trọng trong xã hội rồi, nhưng chúng ta vẫn có thể nhìn thấy có nhiều tôn giáo nho nhỏ mới xuất hiện. Tuy nhiên, có một số người thấy họ là mê tín dị đoan, cũng có một số người sẽ đi theo, cũng có một số người chỉ thấy họ là thú vị mấy lạ thôi. Ví dụ nổi tiếng nhất chính là nhà thờ thống nhất của Hàn Quốc. Sự nổi tiếng của tôn giáo mấy này chính là có bao gồm là có liên quan đến chính trị cánh hiếu của Nhật Bản, có tổ chức đám cưới tập thể cho tín đồ, giúp đỡ tín đồ lấy vợ chồng, và trong đám cưới có mang súng. Nếu các bạn có cảm thấy đó chắc là mê tín dị đoan, thì xin để mình đưa ra một ví dụ khác. Tuy nó hình như rất lý tính, nhưng nó thì không có sức sống mạnh như những tôn giáo mấy mê tín.
Các bạn có biết câu chuyện của vị vua không? Nếu không biết cũng không cần lo. Vietcetera có bài văn giới thiệu. Nói đơn giản là vào năm 2010, có một người Israel có tên là Adam Newman sáng lập một công ty có tên là Vivok ở New York. Khái niệm của nó là cải tạo tòa nhà thành một không gian mà vừa là chỗ làm việc, vừa là chỗ cư trú, sau đó thuê cho công ty khác. Vì vậy, các đồng nghiệp trong một công ty có thể làm hàng sống với nhau, tạo nên một cảm giác cùng đồng. Ông Adam Newman thật ra là một người trưởng thành ở một công xã nông nghiệp ở Israel. Thật ra, khái niệm của Vivok là một phiên bản thành phố của công xã nông nghiệp. Cụ thể là tạo nên một cộng đồng mà có nhiều người sinh sống và làm việc cùng nhau, có thể giúp đỡ nhau và không cảm thấy cô đơn. Chỉ là không gian của cộng đồng này không phải là ở trang trại của nông thôn mà là ở tòa nhà của thành phố. Bây giờ Adam Newman đã vì không biết kinh doanh cho nên ra khỏi công ty này rồi. Nhưng công ty này vẫn tiếp tục tồn tại, chỉ là phải bỏ qua nhiều phụ vụ trong kế hoạch. Ngày xưa, công ty này có kế hoạch cung cấp nhà ăn, trường học và không gian giải trí trong cộng đồng. Nhưng cuối cùng, đều vì cần xài nhiều tiền quá cho nên phải bỏ qua. Thật ra cái mà Vivok muốn làm là tạo nên cộng đồng trong thành phố. Chỉ là nó không phải là làm bằng hình thức tôn giáo. Đó cũng là vì sao nó sẽ phát hiện nhiều kế hoạch vốn có của họ là không thực tế. Cuối cùng chỉ biến thành một công ty cung cấp không gian làm việc cho thuê. Tại vì nó là một công ty. Công ty phải sáng tạo lợi nhuận cho thành viên. Còn tôn giáo thì không nhất định. Đó chính là vì sao chúng ta vẫn có thể nhìn thấy có một số tôn giáo nho nhỏ mới xuất hiện. Mục đích của họ cũng là muốn tạo nên cộng đồng và họ thì sẽ dễ làm hơn. Tại vì thành viên của họ có thể vô tư cống hiến giáo hội, không cần giáo hội sáng tạo lợi nhuận cho họ. Họ cũng có thể giúp đỡ nhau về nhiều mặt cuộc sống. Nếu các bạn thấy những nghi lễ đám cây tập thể của nhà thờ thống nhất rất ghê gớm thì xin suy nghĩ một điều là nếu không có sự sắp xếp của nhà thờ, những cô dâu chú rể có năng lực tìm thấy người yêu và kết hôn không? Có lẽ là không thể. Không phải mỗi người đều có thể tìm thấy người yêu bằng cái tình yêu tự do. 500 năm trước, trong suốt mấy nghìn năm qua, nhân loại đều phải nhờ cộng đồng nho nhỏ của mình để sắp xếp hôn nhân. Đó cũng là vì sao người nông thôn kết hôn là dễ hơn người thành phố. Thưa quý vị, bây giờ trên thế giới này càng ngày càng nhiều người sinh sống trong thành phố. Tất nhiên, mỗi người đều biết chúng ta số thời gian của lịch sử nhân loại. Nhân loại là sinh sống trong một cộng đồng nho nhỏ, thông thường sẽ không nhiều hơn 150 người, tại vì đó là giới hạn của nhân loại. Một người nhiều nhất chỉ có thể tạo quan hệ quen biệt với 150 người. Đó có nghĩa là nhiều hơn 150 người thì phải tận dụng khái niệm hư cấu để đoàn kết. Ví dụ tôn giáo, thần thoại hay tín ngưỡng, mà không thể dựa vào tình cảm thiên nhiên hay kinh nghiệm ứng xử. 100.000 năm trước, nhân loại bắt đầu ra khỏi châu Phi. Kết cấu xã hội của nhân loại luôn luôn là bộ lạc. Phải đến 7.000 năm trước, nhân loại mới bắt đầu hiểu biết xây dựng thành phố và tạo nên quốc gia. Có thể nói rằng, thành phố là một không gian mà có thể tu tập nhiều người lạ sinh sống cùng nhau. Trật tự của không gian này chủ yếu là dựa trên một bộ máy nhà nước có thể sử dụng bạo lực để duy trì. Còn trong một bộ lạc nho nhỏ, bộ máy nhà nước như vậy là không thiết yếu, tại vì mỗi gia đình đều quen biết nhau, không có người lạ. Mấy bạn chú ý, bộ lạc thật ra là tổ chức tự nhiên nhất của nhân loại. Ngoài bộ lạc ra, đa số tổ chức của nhân loại đều phải sử dụng phương tiện cưỡng chế để duy trì. Không chỉ là vậy, thành viên của bộ lạc vì quen biết nhau cho nên sẽ tự nhiên chăm sóc nhau. Bây giờ chúng ta chỉ nhìn vào mặt tổ chức, có thể phát hiện rằng giáo hội Tàu Tinh Lệnh có chức năng tái hiện tổ chức bộ lạc trong thành phố. Giáo hội Công giáo là phát triển dựa trên sự sụp đổ của Đế quốc La Mã. Nó có chức năng hỗ trợ quý tộc phong kiến xây dựng bộ máy nhà nước ở trang trại. Đó là vì sao giáo hội Công giáo có tổ chức cựu quan liêu. Cụ thể là có một cơ cấu trung ương và bổ nhiệm giám mục của các giáo sứ. Còn thời điểm mà giáo hội Tàu Tinh Lệnh xuất hiện là sau khi bộ máy nhà nước của Tây Âu đã phát triển rất nhiều rồi. Họ thay đổi trang trại thành thành phố, thay đổi nông dân thành thị dân. Kết cấu dân số vốn có bị thay đổi, xã hội bộ lạc nông thôn cũng bị thay đổi. Giáo hội Tàu Tinh Lệnh chính là có một đặc điểm là mục sư không phải được bổ nhiệm bởi một cơ cấu trung ương mà là được bầu cử bởi thành viên giáo hội, hay là bản thân mục sư đi tìm tín đồ để mở rộng giáo hội. Đó là một tổ chức tự phát ở địa phương. Nhiều người là
cùng nhau xây dựng một cộng đồng và sau đó biến thành người quen biết với nhau. Mỗi tuần họ tham dự thánh lễ ở nhà thờ để duy trì tình cảm, cũng có cấp tiền cho nhà thờ. Nhà thờ có thể lấy số tiền này để hỗ trợ thành viên khó khăn. Trên bản chất, chức năng của cộng đồng như vậy thật ra không khác biệt gì với Bộ lạc nguyên thủy, chỉ là phù thủy biến thành mục sư, nghi lễ thờ cúng biến thành thánh lễ, thành viên bộ lạc biến thành tín đồ. Thật ra những tôn giáo nho nhỏ mấy và giáo hội tạo tinh lệnh đều có chức năng giống nhau sau khi người ta ra khỏi xã hội truyền thống ở nông thôn và di cư đến thành phố rồi. Vì cảm thấy bất lực và cô đơn, cho nên có nhu cầu một cộng đồng nho nhỏ. Tất nhiên, cũng không phải là mỗi ngày đều sẽ như vậy. Một cuộc sống kiểu chủ nghĩa cá nhân cũng có thể rất thoải mái. Có lẽ ở Việt Nam, chủ nghĩa cá nhân là một tư tưởng xấu xí, đó là giống với quốc gia Hồi giáo. Nhưng mà ở phương Tây thì họ lại ủng hộ chủ nghĩa cá nhân. Mình muốn cân nhắc một điều là chủ nghĩa cá nhân là một ý tưởng. Bản thân ý tưởng sẽ không tạo hậu quả thực tế. Chúng ta phải nhìn cùng với điều kiện thực tế mới thấy rõ hơn. Chủ nghĩa cá nhân có nghĩa là lấy cá nhân làm trung tâm, lựa chọn cá nhân nên được tôn trọng. Và sở dĩ chủ nghĩa cá nhân sẽ gây ấn tượng khác biệt cho quốc gia khác biệt, đó là vì cái mà đối lập với cá nhân trong ý tưởng của mỗi người có khác biệt. Đối với Hồi giáo, cá nhân là đối lập với thần đế, vì vậy lấy cá nhân làm trung tâm thì có nghĩa là bắn bổ thần đế, lựa chọn cá nhân không nên cao hơn luật pháp của thần đế. Còn ở phương Tây, cá nhân có thể đối lập với nhiều thứ, thông thường là đối lập với chính phủ và số đông. Nhưng mà các bạn có phát hiện một điều kỳ lạ không? Cái mà gọi là cuộc sống chủ nghĩa cá nhân, nếu không có một chính phủ hiệu quả thì không thể tồn tại. Cuộc sống kiểu chủ nghĩa cá nhân có nghĩa là cá nhân có thể tự chủ và tự lựa chọn trong cuộc sống mình. Nhưng mà trên thực tế, nếu không có một chính phủ hiệu quả mà có thể sắp xếp lại các loại chuỗi cung ứng và phục vụ công cộng, thì cuộc sống kiểu chủ nghĩa cá nhân không có khả năng tồn tại. Mỗi người đều chỉ có thể giống như người nông thôn hay người nguyên thủy, cuộc sống bị hạn chế bởi điều kiện thiên nhiên, không có gì có thể lựa chọn. Nói đơn giản là cuộc sống kiểu chủ nghĩa cá nhân chỉ có thể tồn tại trong một hoàn cảnh là cơ sở vật chất và dịch vụ công cộng vô cùng tiện lợi. Vì vậy chúng ta có thể nhìn thấy hai mặt của chủ nghĩa cá nhân. Đầu tiên là mặt cảnh giác. Chủ nghĩa cá nhân có thể là một biện pháp đối phó cho xu hướng bền vững của chính phủ. Tại vì nếu không nhấn mạnh tự do lựa chọn của cá nhân thì chính phủ sẽ tự nhiên thay thế nhiều công việc vốn có của xã hội. Nhà đến xã hội có lẽ đó là một phiên gì không tốt cho society, tại vì nó làm người ta liên tưởng đến một tổng hợp người dân ngoài bên chính phủ. Thật ra trong tiếng Anh, hai người cũng có thể tạo nên một society. Tất cả quan hệ mà nhiều hơn một cá nhân mà không phải là tổ chức nhà nước thì đều được coi là society. Có lẽ chúng ta phải sử dụng một thuật ngữ truyền thống mới đúng hơn, đó là dân gian. Bây giờ chúng ta có nhìn thấy có nhiều phục vụ là do chính phủ gánh nặng, đó tất nhiên có tạo nên nhiều tiền lợi cho mỗi người. Nhưng mà trong đó có một nguy hiểm là khi dân loại thấy chính phủ cung cấp các loại phục vụ là điều đương nhiên thì không gian của dân gian sẽ càng ngày càng ít. Cuối cùng nhân loại sẽ đánh mất năng lực tự trang số mình, bất lợi hơn những bộ lạc nguyên thủy mà tự cung tự tụ. Vì chủ nghĩa cá nhân nhấn mạnh sự tự do lựa chọn của cá nhân, đó có thể có nghĩa là cá nhân có thể tự tổ chức cộng đồng ở dân gian, để cộng đồng dân gian gánh nặng một số phục vụ, không thể chính phủ tiếp quản tất cả mọi thứ. Chúng ta có thể nhìn thấy cảnh giác như vậy trong trend của phim zombie. Những phim zombie hay đều có đưa ra một thông điệp cho rằng trật tự và tiện lợi thành phố mà nhân loại hưởng thụ vào bây giờ không phải là điều đương nhiên. Trong tương lai đó có khả năng sụp đổ và văn minh sẽ đi lùi vào thời đại dã man. Bây giờ chúng ta có nhìn thấy hai khả năng cao nhất. Một là nhân loại xài hết năng lượng của trái đất, hai là chính phủ có nợ quá nhiều, tín dụng bị phá sản. Tuy nhiên, bây giờ chính phủ của nhiều quốc gia cũng có cảnh giác vấn đề như vậy. Nhưng mà chúng ta cũng có thể nhìn thấy chủ nghĩa cá nhân cũng có mặt ngây thơ. Thưa quý vị, chủ nghĩa cá nhân nói rằng cá nhân nên có tự do lựa chọn. Tuy nhiên, không phải là mỗi quốc gia đều sẽ đồng ý điều này. Nhưng đa số quốc gia, ít hay nhiều, đều sẽ chấp nhận một giả định của chủ nghĩa cá nhân. Đó là công nghệ có thể làm ra lựa chọn lý tính. Nếu các bạn có đọc kinh tế học thì chắc chắn có biết kinh tế học là dựa trên một giả định cho rằng mỗi người đều có thể lý tính tính toán mình muốn mua gì trong thị trường. Vì vậy, dựa trên sự tính toán lý tính của công nghệ, chúng ta có thể thiết lập mô hình suy đoán nhu cầu và cung ứng của thị trường. Một người có thu nhập bao nhiêu,
người đó sẽ xài bao nhiêu tiền mỗi ngày, sẽ mua sản phẩm nào, đó đều có thể được dự đoán. Không chỉ kinh tế học có dựa vào gia đình như vậy, hầu hết môn khoa học xã hội cũng có tận dụng gia đình như vậy để tạo mô hình. Tất nhiên, họ sẽ thêm vào một số yếu tố trong tính toán lý tính được gia đình để nó phù hợp với thế giới thực tế nhiều hơn. Ví dụ trong kinh tế học, thu nhập cá nhân, số tuổi, tình trạng hôn nhân, những yếu tố như vậy sẽ được suy nghĩ đến khi tạo mô hình dự đoán cá nhân sẽ làm thế nào để lựa chọn tiêu dùng trong thị trường. Ví dụ trong khoa học chính trị, tôn giáo, sắc tộc, khu dân cư đang ở, những yếu tố như vậy sẽ được suy nghĩ đến khi tạo mô hình dự đoán cá nhân sẽ làm thế nào để lựa chọn bỏ phiếu trong cuộc bầu cử. Ví dụ trong xã hội học, thu nhập cá nhân, trình độ học vấn, số tuổi, những yếu tố như vậy sẽ được suy nghĩ đến khi tạo mô hình dự đoán cá nhân sẽ làm thế nào để lựa chọn thành công trong việc tổ chức gia đình. Bất cứ có thêm vào yếu tố gì và bao nhiêu yếu tố, những mô hình này đều là dựa trên một gia đình cho rằng cá nhân sẽ lựa chọn theo tính toán lý tính mình. Nếu mỗi người và chính phủ đều hoàn toàn tiếp nhận gia đình như vậy, thì nó có một mặt ngây thơ, tại vì đó sẽ tạo nên một xã hội nguyên tử hóa, atomic society. Xã hội nguyên tử hóa có nghĩa là ngoài bên gia đình và nơi làm việc, cá nhân không cần tạo quan hệ xã hội gắn kết khác. Xã hội như vậy có thể tồn tại chắc chắn là vì có một bộ máy nhà nước rất hiệu quả. Nó có thể tận dụng các loại mô hình của xã hội khoa học để dự đoán nhu cầu công dân, vì vậy tạo nên các loại tiện lợi và phục vụ công cộng. Người dân có thể dựa vào sự chăm sóc của chính phủ rất nhiều và không cần tạo quan hệ xã hội khác để giúp đỡ nhau. Ví dụ điển hình nhất chính là Singapore hay thành phố lớn ở quốc gia Đông Á. Còn đa số quốc gia phương Tây cũng đang dần dần đi hướng tình trạng như vậy. Mấy bạn chú ý, xã hội nguyên tử hóa không nhất định là một kết quả của sự cưỡng chế chính phủ. Đó thật ra là một xã hội rất phù hợp với sự kỳ vọng của tính toán lý tính của đại đa số người. Tại vì khi cá nhân có thể dựa vào chính phủ chăm sóc và không cần tạo quan hệ xã hội gắn kết, thì cá nhân sẽ có nhiều thời gian dành cho mình và không cần phụ trách nhiệm với người khác. Việc tạo quan hệ xã hội thật ra là không phù hợp với tính toán lý tính nhiều lắm, đặc biệt là việc xây dựng cộng đồng. Khi nhân loại vẫn sống trong xã hội bỏ lạc, khi nhìn thấy hàng xóm có khó khăn thì sẽ giúp đỡ. Ví dụ giúp đỡ chăm sóc trẻ con, nấu cơm cho người ta, thậm chí xây dựng căn nhà. Những việc giúp đỡ này đều không phù hợp với lựa chọn và tính toán lý tính, không được xử lý trong bất cứ mô hình của khoa học xã hội. Tuy nhiên, chính phủ cũng không có cách nào để thúc đẩy người ta xây dựng cộng đồng trong địa phương. Tại vì một người muốn xây dựng cộng đồng cùng với người khác hay không, đó là ngoài bên tính toán lý tính. Đối với xã hội nguyên tử hóa, sự nguy hiểm tất nhiên là nếu một sớm chính phủ sụp đổ thì người dân sẽ không biết tự xây dựng trật tự nữa. Nhưng mà trước khi đó cũng là một xã hội rất thoải mái. Có một chính phủ có thể cung cấp các loại phục vụ và mỗi cá nhân đều tôn trọng với nhau và không làm phiền đối phương. Mình thực sự rất thích xã hội như vậy. Tất nhiên không phải là mỗi người đều thích. Có một số người thích cuộc sống tập thể. Tất nhiên là có thể mỗi ngày đi nhậu với hàng xóm và cùng nhau hát ca, quay trở về cuộc sống bỏ làng ngày xưa.